Kính chào bà con, ai mà làm nông cũng mong cây mình cho ra thiệt nhiều bông, tại vì có nhiều bông thì mới có nhiều trái, đúng không bà con? Nhưng mà đúng trước cả một rừng phân bón ngoài kia, làm sao đặng mình chọn đúng cái loại lân đặng kích bông đây? Loại nào mới ngon, rồi bón vô lúc nào là chuẩn nhất? Bữa nay mình sẽ cùng nhau gỡ rối mấy cái câu hỏi này nha. Với lại, trong cái buổi chia sẻ bữa nay, mình sẽ có 5 phần chính. Đầu tiên mình sẽ xem thử lân nó có sức mạnh gì mà ghê gớm vậy. Kế tiếp là cái phần quan trọng, chọn đúng loại cho đúng cây. Sau đó, mình sẽ tìm ra cái thời điểm vàng đặng bón phân. Rồi cuối cùng, phần mà nhiều bà con mình mong đợi nhất là mình giải đáp mấy cái thắc mắc thực tế ngay tại ruộng luôn. Rồi, mình vô ngay cái phần 1 luôn, chìa khóa cho một vụ mùa bội thu. Mục tiêu ở đây đơn giản lắm, đó là làm sao đặng từ cái chỗ mà mình còn lúng túng, không biết chọn loại lân nào, mình trở nên hoàn toàn tự tin, có một cái chiến lược rõ ràng trong tay. Nghe xong cái phần này thôi là bà con mình sẽ có ngay một cái nền tảng vững chắc đặng áp dụng cho bất kỳ cây hoa màu nào của mình. Ok, giờ mình đào sâu hơn một chút vô phần 2 nha, xem thử sức mạnh thực sự của lân nó nằm ở đâu. Bà con biết đó, thay vì mình chỉ làm theo kiểu người ta chỉ sao làm vậy, thì cái việc mình hiểu rõ cái gốc rễ, cái lý do tại sao lân nó lại quan trọng đến thế, sẽ giúp mình dùng nó một cách cực kỳ thông minh, vừa hiệu quả mà lại vừa tiết kiệm nữa. Vậy thì câu hỏi mấu chốt là, chính xác thì lân nó làm gì trong cây? Tại sao nó lại là cái chìa khóa quyết định đặng cây có thể tạo ra mầm hoa? Vai trò đầu tiên và cũng là quan trọng nhất, lân chính là cái thành phần cốt lõi đặng tạo ra năng lượng cho cây, cái mà khoa học gọi là ATP. Bà con cứ hình dung thế này cho dễ hiểu, lân nó giống như là xăng cho cái cỗ máy của cây vậy. Không có nó, cây không có năng lượng đặng lớn và dĩ nhiên là không thể nào ra hoa nổi. Rồi, vai trò thứ hai, nếu lân là nhiên liệu thì nó cũng chính là gạch đặng xây lên ngôi nhà. Lân là cái thành phần không thể thiếu đặng xây dựng nên các tế bào vững chắc. Đủ lân thì lá nó dày hơn, cây nó cứng cáp, khỏe mạnh hơn. Cây phải khỏe thì mới đủ sức mà mang hoa mang trái chứ, đúng không ạ? Và đây chính là cái điểm ăn tiền nhất, bà con chú ý nha. Lân nó giúp cây tạo ra nhiều đường bột, tức là carbon. Khi mà lượng đường bột này tăng lên, trong khi lượng đạm, nitơ, đặng đi đọt giảm xuống, thì cây nó sẽ nhận được một cái tín hiệu. Một cái tín hiệu rất rõ ràng là thôi, lớn đủ rồi, giờ chuyển qua đẻ đi. Đó chính là lúc cây bắt đầu cái quá trình tạo mầm hoa. Ok, lý thuyết là vậy. Giờ mình qua phần 3, phần thực hành quan trọng nhất đây. Chọn đúng công cụ cho đúng việc. Một điều mà bà con mình phải nhớ kỹ là không phải cứ lân càng cao là càng tốt cho mọi loại cây đâu nha. Sai một ly là đi một dặm đó. Cái việc chọn đúng hay sai, nó phụ thuộc hoàn toàn vô cái cây mà mình đang trồng là cái gì. Đây là cái chỗ mà nhiều bà con mình hay nhầm lẫn nhất nè. Đối với cây ăn trái lâu năm ví dụ như sầu riêng đi, người ta có thể ép nó ra hoa bằng cách cắt hẳn đạm và dùng lân cực kỳ cao. Nhưng với hoa màu của mình như là dưa leo, bầu bí, khổ qua thì lại khác hoàn toàn. Cây nó vừa phải ra hoa, vừa phải tiếp tục lớn, tiếp tục bò, nên mình không thể cắt đạm được. Mình chỉ cần tăng lân với kali lên một chút thôi và vẫn phải dừa lại một ít đạm đặng cây nó còn sức mà đi tiếp. Vậy giờ ra tiệm vật tư nông nghiệp làm sao chọn cho nhanh? Đây, có một cái quy tắc vàng này, bà con chỉ cần nhớ là được. Khi mà tìm phân NPK đặng kích bông cho hoa màu, cứ tìm cái bao nào có công thức mà số đầu thì thấp, còn 2 số sau thì cao. Cứ thế mà làm, đơn giản mà hiệu quả không ngờ luôn. Rồi, mình đã biết chọn loại phân gì rồi hả? Bây giờ mình tới một câu hỏi quan trọng không kém, bón khi nào? Đây là phần 4, thời điểm vàng. Bà con phải nhớ điều này, phân có tốt đến mấy mà bón sai thời điểm thì cũng coi như là phí một nửa công suất. Đúng thời điểm nó quyết định tất cả đó. Thời điểm lý tưởng nhất là khoảng 7 tới 10 ngày trước khi cây dự kiến ra hoa. Tại sao phải đi trước một bước như vậy? Là đặng cho cây nó có đủ thời gian ăn phân, tiêu hóa, rồi chuyển hóa cái lân với kali đó thành năng lượng. Tới đúng ngày đúng giờ nó mới có đủ sức để bung hoa ra một cách đồng loạt và rực rỡ nhất. Nhưng mà lỡ mình không canh được ngày chính xác thì sao? Không sao cả, có một cách khác còn dễ hơn. Cứ hễ ra thăm ruộng, thấy trên dây nó lác đác một vài cái bông đầu tiên thì đó chính là tín hiệu cây nó báo cho mình biết là tới giờ rồi đó và mình phải hành động ngay lập tức. Còn đối với mấy cây mà mình thu hoạch liên tục, thu chuyền như là ớt hay dưa leo thì chiến lược nó hơi khác một chút. Mình sẽ không bón một lần, thay vào đó mình sẽ bón định kỳ. Cứ khoảng 5 đến 7 ngày là mình tưới hoặc rải một lần. Cái cách này nó hay ở chỗ là nó làm được 3 việc cùng lúc, vừa kích cho lứa bông mới nó ra gối đầu, vừa giúp cho mấy cái bông đang nở dễ đậu trái hơn, mà lại vừa nuôi luôn mấy cái trái non đang lớn, rất hiệu quả. Rồi, bây giờ mình tới phần cuối cùng, cũng là phần rất được chờ đợi. Đó là giải đáp mấy câu hỏi thực tế mà bà con đã gửi về. Toàn là những vấn đề nóng hổi, những trăn trở ngay tại ruộng của mình. Câu hỏi đầu tiên, một câu hỏi cực kỳ phổ biến luôn. Phân DAP, tức là cái loại 18-46-0 đó, có dùng để kích bông cho hoa màu được không? Câu trả lời ngắn gọn là được.
và được tốt nữa là đằng khác. Tại sao? Vì hàm lượng lân của nó lên tới 46%, quá tốt để tạo mầm hoa. Nhiều người lo là nó có 18% đạm, nhưng như mình đã phân tích lúc nãy, hoa màu nó vẫn cần đạm để lớn mà. Cho nên, đối với những cây như dừa leo, bầu, bí, thì DAP là một lựa chọn rất thực tế và hợp lý. Tiếp theo, một câu hỏi từ một bà con trồng ớt. Tôi đang hái ớt lứa đầu, giờ tôi phun thuốc kích bông cho lứa tiếp theo thì có ảnh hưởng gì tới mấy trái đang hái không? Xin thưa với bà con là hoàn toàn không ảnh hưởng gì hết, cứ yên tâm nha. Ngược lại là đằng khác, việc mình bổ sung thêm lân với kali lúc này nó còn giúp nuôi mấy trái đang lớn màu to, chắc trái hơn. Cái đáng sợ thực sự, cái nguyên nhân gây rụng bông, rụng trái non hàng loạt chính là khi mình bón dư phân đạm. Bà con nhớ kỹ nha, phải tránh xa đạm cao trong giai đoạn này. Và một câu hỏi cuối cùng, một cái vấn đề mà tôi biết là làm rất nhiều bà con mình nản lòng. Dưa leo của tôi ra bông nhiều lắm mà sao nó cứ vàng rồi rụng hết, không đậu được trái nào, nguyên nhân là do đâu? Thường thì nó sẽ có hai nguyên nhân chính, một là do dư đạm. Bà con cứ thấy cái dây dưa mà nó xanh nó tốt bời bời, đọt nó mập ú thì khả năng cao là do dư đạm. Cái cách xử lý là mình phải dùng phân có lân với kali cao để hãm nó lại. Người ta hay gọi là chặn đọt đó, để cho nó bớt đi đọt lại và tập trung nuôi bông. Còn nguyên nhân thứ hai là do sốc nhiệt, tức là ban ngày thì quá nóng, ban đêm lại quá lạnh, nhiệt độ chênh lệch lớn, làm hạt phấn nó bị yếu đi. Gặp trường hợp này thì mình phải phun thêm các loại thuốc chống sốc, giúp cây nó khỏe hơn để vượt qua thời tiết khắc nghiệt. Vậy là mình tổng kết lại 4 cái ý chính mà bà con cần phải nắm thật vững nhé. Thứ nhất, lân vừa là năng lượng, vừa là tín hiệu để cây ra hoa. Thứ hai, quy tắc chọn phân cho hoa màu là NPK có số đầu thấp, 2 số sau cao. Thứ ba, thời điểm là vàng, phải bón đúng lúc. Và cuối cùng, muốn không bị rụng bông, phải kiểm soát lượng đạm và chống sốc cho cây. Chỉ cần nhớ bấy nhiêu đó thôi. Và cuối cùng, tôi muốn để lại một câu hỏi để bà con mình cùng suy ngẫm. Sau buổi chia sẻ hôm nay, khi đã hiểu rõ hơn về vai trò của từng chất dinh dưỡng, bà con hãy thử nhìn lại trong kho nhà mình xem liệu có loại phân bón nào quen thuộc mà trước giờ mình đã dùng có thể được sử dụng lại theo một cách khác, một cách thông minh hơn để giúp mình có một vụ mùa thắng lợi hơn hay không. Xin cảm ơn bà con đã chú ý lắng nghe.